Dạ. Em không để ý. Việt đi đầu đoàn bác khóa đuôi nhé. Để bác cháu mình có Google Maps không? Cháu đi Anh đâu chị đúng em không? chúng tôi vừa có chuyến tham quan Thác Bản Dốc vào đầu tháng 12. Tuy thời điểm có vẻ không lý tưởng, nhưng thực tế lại rất khác. Vì vậy, nếu có cơ hội, hãy cứ mạnh dạn thực hiện những kế hoạch của mình, ngay cả khi chúng ban đầu có vẻ không hấp dẫn. Đây là lần thứ 3 tôi đến Thác Bản Dốc, nhưng lần này tôi có một trải nghiệm hoàn toàn mới mẻ với tour du lịch trong ngày sang Trung Quốc. Tôi rất tò mò muốn chiêm ngưỡng khung cảnh thác nước từ phía bên kia biên giới và tìm hiểu cách họ tổ chức du lịch. Tour này mới được khai thác gần đây. Hiện chỉ có 2 công ty du lịch của Cao Bằng được cấp phép. Giá tour khoảng 800.000 đồng trên người, tương đương 30 đô la Mỹ. Bạn chỉ cần có hộ chiếu. Nếu không thì có thể làm giấy thông hành với chi phí cộng thêm 150.000 đồng. Chỉ cần từ 5 người là tour có thể khởi hành. Đoàn chúng tôi có đến 21 người, chủ yếu là anh chị em họ hàng. Sự gắn kết giữa các thành viên trong gia đình, dòng họ chính là điều tạo nên giá trị tinh thần quý báu của người Việt Nam. Chúng tôi di chuyển bằng 4 xe gia đình, theo 2 tuyến đường, cao tốc Bắc Giang, Lạng Sơn và Bắc Cạn, Thái Nguyên. Điểm đến là một khách sạn gần Thác Bản Dốc. Khởi hành lúc 7 giờ 30 phút sáng. Google Maps dự tính thời gian di chuyển khoảng 6 tiếng rưỡi. Cộng thêm thời gian ăn trưa và dự phòng, tôi ước tính đến nơi vào khoảng 17 giờ 30 phút. Thực tế khá sát với dự kiến. Tuy nhiên, đường núi mùa này chỉ 4 rưỡi, 5 giờ chiều là đã bắt đầu tối. Các bạn nên lưu ý điều này nhé. Cung đường di chuyển rất đẹp, vừa có chất lượng tốt vừa có phong cảnh hữu tình. Cao tốc khá vắng vẻ. Chúng tôi quyết định dừng chân ăn trưa ở Lạng Sơn và lựa chọn nhà hàng một cách ngẫu nhiên. Đi bằng xe gia đình thú vị ở chỗ được tự do rong ruổi và dừng nghỉ bất cứ lúc nào. Ven đường quốc lộ, quán xá mọc lên san sát, tha hồ khám phá ẩm thực và mua sắm đặc sản địa phương. Phải hơn. 200 năm từ đây rồi đấy. Khách sạn chúng tôi ở cách Thác Bản Dốc hơn 1 km. Đây là một lựa chọn rất ưng ý về giá cả, vị trí và chất lượng dịch vụ. Có một tận 10 phòng được dành riêng cho đoàn chúng tôi. Buổi tối là thời gian để ăn uống, nghỉ ngơi, nạp năng lượng cho ngày mai khám phá Thác Bản Dốc và Động Gườm Ngao, 2 điểm đến nổi bật của Cao Bằng. Sáng sớm, hướng dẫn viên đón đoàn tại khách sạn để khởi hành đến trạm kiểm soát Thác Bản Dốc. Trạm kiểm soát này được xây dựng khá khang trang, nhưng do không phục vụ cá nhân nên không gian ở đây khá vắng vẻ. Thủ tục diễn ra nhanh chóng và thuận lợi. Thác Bản Dốc gồm 2 phần, thác phụ và thác chính. Một nửa thác chính nằm trên lãnh thổ Trung Quốc và được gọi là thác Đức Thiên. Tour hôm nay đưa chúng tôi tham quan khu du lịch Đức Thiên, nơi sinh sống của người dân tộc Choang, thuộc tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Nội dung chính của tour: tham quan siêu thị hàng hóa rộng lớn, nơi bày bán nhiều sản phẩm, trong đó có cả hàng Việt Nam. Đi bộ dọc theo dãy phố với các hàng quán phục vụ đồ ăn, thức uống và đồ lưu niệm. Ngắm cảnh từ 5 đài quan sát trên dãy phố, nơi du khách có thể chiêm ngưỡng Thác Bản Dốc từ trên cao. Dùng bữa trưa và thưởng thức các tiết mục văn nghệ địa phương. Đi bộ xuống chân thác, tiếp cận dòng thác ở khoảng cách gần nhất. Ngoài ra, du khách có thể chọn đi thuyền để đến gần thác hơn, chi phí tự túc. Nếu muốn trải nghiệm thêm, du khách có thể tham gia các hoạt động ngắm cảnh từ trên cao với các dự án đặc sắc do khu thắng cảnh xuyên quốc gia Đức Thiên đầu tư xây dựng, bao gồm thảm bay thang máy leo núi thần kỳ, khu vườn trên không, 3 đài quan sát ngắm cảnh, con đường đi bộ bằng kính trên vách núi, đường trượt khô bằng đá cẩm thạch. Tuy nhiên, do mới xảy ra một tai nạn đáng tiếc, tất cả các hoạt động này đều tạm ngừng. Vì vậy, chúng tôi không có cơ hội trải nghiệm những tuyến tham quan mở rộng này. Ngắm Thác Bản Dốc từ hai phía Việt Nam và Trung Quốc mang đến những trải nghiệm hoàn toàn khác biệt. Nếu như ở Việt Nam, ta chiêm ngưỡng vẻ đẹp hùng vĩ của thác từ dưới lên, thì khi sang đến Đức Thiên, Trung Quốc, ta lại có cơ hội phóng tầm mắt từ trên cao,
thu trọn vào tầm nhìn toàn cảnh thác nước đổ xuống như dải lụa trắng xóa giữa núi rừng trùng điệp. Mỗi góc nhìn đều có sức hút riêng, nhưng phải thừa nhận rằng Trung Quốc luôn mạnh tay đầu tư bài bản để phát triển du lịch, biến nơi đây trở thành một điểm đến hấp dẫn với du khách. 15 giờ, chúng tôi chia tay Đức Thiên với sự hài lòng. Được chiêm ngưỡng thác Bản Dốc từ góc nhìn mới lạ dưới tiết trời đẹp quả là một trải nghiệm tuyệt vời. Đặc biệt, thác nước lúc này vẫn rất hùng vĩ, không hề ít nước như một số thông tin trên mạng. Trở về Việt Nam, chúng tôi tiếp tục đến với Động Ngườm Ngao, một điểm đến nổi tiếng khác của Cao Bằng, nằm ngay gần thác Bản Dốc. Ngườm Ngao, theo tiếng Tây có nghĩa là hang cọp. Có nhiều truyền thuyết lý giải về cái tên này, trong đó có giả thuyết cho rằng gió rít qua hang tạo nên âm thanh giống tiếng hổ gầm. Chuyến phiêu lưu vào lòng đất của tôi bắt đầu với một chút hồi hộp xen lẫn phấn khích. Khác với những anh chị em khác trong đoàn chỉ dừng lại ở khu vực tham quan thông thường, vợ chồng tôi cùng 3 người bạn đồng hành quyết định chọn tour 195.000 đồng để khám phá sâu hơn vào hang động Ngườm Ngao huyền bí. Được trang bị đầy đủ giày leo núi, áo phản quang và đèn pin đội đầu, chúng tôi cảm thấy mình như những nhà thám hiểm thực thụ. Cô hướng dẫn viên trẻ người Tây với nụ cười thân thiện nhanh chóng dẫn chúng tôi rời khỏi lối đi chính, tiến vào một con đường nhỏ hun hút, ẩm ướt và tối tăm hơn. Càng đi sâu vào bên trong, không gian càng trở nên kỳ ảo. Ánh đèn pin rọi lên những khối thạch nhũ lấp lánh, tạo nên những hình thù kỳ dị, đầy mê hoặc. Có những đoạn chúng tôi phải cúi thấp người, luồn lách qua những khe đá hẹp, có lúc lại phải bám vào vách đá để leo lên những bậc thang gồ ghề. Cô hướng dẫn viên vừa đi vừa kể cho chúng tôi nghe những câu chuyện thú vị về sự hình thành của động Ngườm Ngao, về những truyền thuyết ly kỳ xung quanh hang động này. Giọng cô trong trẻo vang vọng giữa không gian tĩnh mịch, càng làm tăng thêm vẻ huyền bí cho chuyến hành trình. Điểm đến cuối cùng của chúng tôi là một hồ nước ngầm trong vắt, nằm sâu trong lòng hang. Mặt nước phẳng lặng như gương, phản chiếu ánh sáng lung linh từ những khối thạch nhũ phía trên. Cảm giác đứng giữa không gian tĩnh mịch, bao quanh là vẻ đẹp siêu thực của tạo hóa thật sự khó diễn tả thành lời. Chuyến khám phá động Ngườm Ngao với tour 195.000 đồng thực sự là một trải nghiệm đáng nhớ. Nó không chỉ mang đến cho tôi những kiến thức bổ ích về địa chất, lịch sử mà còn để lại trong tôi những cảm xúc khó quên về vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên. Trở về khách sạn, tuy mệt nhoài sau một ngày khám phá thác và leo trèo trong hang động, nhưng bữa tối với đặc sản địa phương như gà đồi, cá suối, cùng những câu chuyện rôm rả bên gia đình đã giúp chúng tôi nhanh chóng lấy lại năng lượng. Ngày mai, hành trình sẽ tiếp tục với điểm đến là hang Bác Bỏ và suối Lenin, trước khi chúng tôi trở về Hà Nội. Khách sạn khá rộng rãi nhưng nằm ở khu vực hơi vắng vẻ nên xung quanh không có nhiều hàng quán. Có lẽ vì bánh cuốn Cao Bằng sáng qua chưa hợp khẩu vị nhiều người, nên sáng nay chúng tôi ăn mì tôm cho tiện, vừa nhanh gọn, lại chuẩn bị cho việc khởi hành sớm để kịp về Hà Nội. Một người chỉ trở về thăm nhà từ nước Đức là khởi nguồn cho chuyến đi này. Có nhiều kế hoạch được đề xuất, nhưng chị đã chọn hành trình này bởi sự độc đáo và vẻ hoang sơ của nó. Với chị, phong cảnh đẹp ở Đức hay châu Âu không hề thiếu, nhưng trải nghiệm mới mẻ nơi đây mới thực sự cuốn hút. Nếu hôm qua thác Bản Dốc và động Ngườm Ngao đã làm chị say mê, thì hôm nay, suối Lenin và hang Bác Bó lại khiến chị không ngớt lời khen ngợi. Bước chân trên con đường mòn dẫn vào khu di tích, chúng tôi như được trở về những năm tháng lịch sử hào hùng của dân tộc. Dừng chân bên hang Cốc Bó, nơi Bác Hồ từng sống và làm việc, chúng tôi càng thấm thía sự giản dị mà vĩ đại của người. Rời hang Cốc Bó, chúng tôi tiếp tục men theo con đường nhỏ để đến suối Lenin. Dòng suối trong vắt, mát lạnh, nhẹ nhàng uốn lượn quanh những vạt rừng xanh mướt. Ngồi bên bờ suối, lắng nghe tiếng nước chảy róc rách, phóng tầm mắt ngắm nhìn cảnh sắc thiên nhiên hữu tình. Chúng tôi còn bắt gặp hình ảnh người dân trồng rau, bắt cá ngay cạnh những thảm hoa hướng dương rực rỡ. Khung cảnh ấy không chỉ đẹp mà còn mang đến cho chúng tôi cảm giác thanh thản, bình yên đến lạ thường. Chuyến đi khép lại trong niềm vui và những kỷ niệm đẹp. Tuy quãng đường dài và lịch trình có phần dày đặc, nhưng điều động lại trong tôi là cảm giác gần gũi, gắn kết giữa các thành viên trong gia đình và dòng họ. Những tiếng cười, những câu chuyện, những bức ảnh kỷ niệm, tất cả đều trở thành chất liệu quý giá, nuôi dưỡng tình thân và lòng yêu quê hương.
tháng 12, khi mùa đông len lỏi qua từng con phố Hà Nội, tôi vẫn thấy lòng mình ấm áp khi nhớ về hành trình ấy. Một hành trình không chỉ để khám phá cảnh đẹp, mà còn là dịp để yêu thương và trân trọng những giá trị bên mình. Nếu bạn cũng đang ấp ủ một chuyến đi, hãy đừng ngần ngại lên đường, bởi mỗi hành trình sẽ mang đến cho bạn những điều bất ngờ và ý nghĩa khó quên.